stethoscope, you may not hear any breath sounds, and that might suggest a foreign body has gone and blocked off the main bronchus of one of the lungs. Với cái trường hợp mà tắc nghẽn ở một bên phổi thì khi mà chúng ta sử dụng cái tai nghe, ống nghe để kiểm tra cái rì rạp phế nang của phổi thì chúng ta sẽ thấy mất hoàn toàn cái rì rạp phế nang của phổi. So why is it important to know about where the airway obstruction is, what these sounds are? In a way, it gives you an idea of working out what's exactly going on, where the pathology is. And with all of these factors, you have to act very urgently. So if you've got a system in your mind, then you can work through and be able to identify where the obstruction is so that you can relieve it. Và tại sao cái việc nghe âm thanh này là quan trọng? Việc nghe âm thanh của hô hấp phát ra thì cho chúng ta thấy được cái vấn đề gì đang xảy ra, và chúng ta sẽ phải có cái xử lý cấp cứu tương ứng trong cái tình trạng cấp cứu. So we'll go through some of the causes of acute airway obstruction. Và chúng ta sẽ đi qua một vài nguyên nhân dẫn đến tắc nghẽn đường thở. So initially, if a patient presents with trauma or burns, you might see some burn marks around the mouth. There might be some singeing of the nostrils. Với trường hợp mà chấn thương hoặc là bỏng thì chúng ta sẽ thấy là có những cái vết thương ở xung quanh miệng. Initially, even if the patient that's been exposed to smoke or burns doesn't look particularly unwell, they can develop airway swelling within a couple of hours. So it's very important to monitor them closely. Với những bệnh nhân mà người ta có cái tình trạng chấn thương và tổn thương như thế thì người ta có thể có cái tiến triển rất là nặng trong vài giờ. Vì vậy chúng ta cần có những cái giải pháp xử lý tình trạng hô hấp của bệnh nhân ngay lập tức. If these patients developed stridor or stertor, then you would consider either intubating them orally or putting a tracheostomy tube in until the swelling settles. Với cái tình trạng nhiễm trùng đường hô hấp trên hoặc là viêm nắp như là viêm nắp thanh môn thì chúng ta thể có những cái âm thanh như là stridor hoặc là tiếng stutter và chúng ta sẽ phải tìm cách để xử lý cái tình trạng này cấp cứu. The next condition is an upper respiratory tract infection, such as epiglottitis, which is at the level above the vocal cords. Và một cái tình trạng nữa đó là có thể là cái tổn thương sau khi tổn thương tụ máu sau khi phẫu thuật với những cái vị trí ở phía trên dây thanh âm. These patients will normally present with stertor, they'll have a high temperature, they might be drooling, they'll be having difficulty eating and drinking. Và bệnh nhân có thể có những cái triệu chứng của nhiễm trùng, ví dụ như là sốt, ví dụ như là nuốt khó hay là nói khó. If a patient has had some neck surgery, say for example thyroid surgery, they may develop a neck swelling, a hematoma, which can also block their airway by external compression. Và với những cái bệnh nhân mà người ta chấn thương có cái tình trạng tụ máu sau phẫu thuật cổ thì cái cổ của bệnh nhân có thể là có tình trạng sưng phù và tụ máu và nó sẽ dẫn đến cái chèn ép đường thở, là chèn ép từ ngoài vào. In these patients, usually it's very important to release any pressure, so you open up the incision and let the blood out so that the pressure on the airway is reduced. Và những cái bệnh nhân này thì chúng ta cần phải có một cái việc xử lý, đó là phải loại bỏ cái áp lực đi bằng cách là dẫn lưu những cái máu và cái khối tụ đấy đi, sẽ giúp giải quyết cái vấn đề hô hấp của bệnh nhân. Commonly in the UK, we will have a set next to the patient's bed to cut the stitches, or if they have clips, to take those out so you can very easily open up the neck. Và ở UK thì người ta sẽ có những cái dụng cụ khá là phổ biến, có sẵn những cái dụng cụ để người ta có thể là rạch cái khối tụ máu để dẫn lưu trong cái trường hợp chấn thương như vậy. It's very important to recognize this as an acute emergency because lots of people have recognized that if it's not identified, people can pass away. In some instances, young people have died because somebody hasn't recognized that the patient's got a hematoma.
Và đây là một cái tình trạng rất là cấp cứu, đặc biệt là có những cái trường hợp mà bệnh nhân trẻ chết gần như là ngay lập tức thì có thể xảy ra bởi vì là các bác sĩ người ta không biết được ngay cái tình trạng cấp cứu này của bệnh nhân để xử trí. The next thing is anaphylaxis, so angioedema, which is an allergic reaction to either something that is in the environment or something that's been ingested. Tình trạng tiếp theo đó là sốc phản vệ hoặc là phù mạch. Thì đây là một cái tình trạng gì nặng và có thể đây có các tác nhân liên quan đến môi trường hoặc là ăn uống. The patient will present with worsening difficulty in breathing, lip and tongue swelling, and airway obstruction because of the edema within the airway and the lip and the tongue swelling. Và bệnh nhân có cái tình trạng là khó thở, có thể là có lưỡi to lên, phù lên, cái đường thở phù lên, dẫn đến là cái chèn ép cấp tính và bệnh nhân trở nên khó thở. Again, very important to give them an EpiPen, to give them steroids and to secure an airway. Và rất là quan trọng cho cái trường hợp như này, chúng ta có thể phải khi mà xử trí bệnh nhân phải sử dụng adrenaline hoặc là steroid cấp cứu trong trường hợp này để đảm bảo cái đường thở của bệnh nhân. The next thing that a patient may present with is laryngeal tumor that's acutely causing some obstruction. Và một trường hợp nữa đó là các cái khối u ở thanh quản thì có thể dẫn đến cái tắc nghẽn cấp tính. Usually the laryngeal tumors grow slowly, but sometimes there can be an acute exacerbation and the patient may say come in with a stridor or stertor. Thường thì những cái khối u thanh quản có thể là ở gần gây tắc nghẽn ở gần hoặc là cũng có thể các khối u ở gần thanh quản hoặc là các cái khối u gây cái tắc nghẽn hoàn toàn như này thì bệnh nhân có thể cung cấp triệu chứng như stridor hoặc là stertor. The next thing to consider is a foreign body. So this is usually presenting with a child who is perhaps swallowed a toy, or it could be a large piece of food. And it's very important to identify that early on. Và một cái tình huống nữa đó là những cái dị vật ngoài cơ thể và dị vật ngoài cơ thể dẫn đến tắc nghẽn. Và cái trường hợp này thường xảy ra ở trẻ em, có thể là tắc nghẽn do nuốt những cái đồ chơi hoặc là những cái đồ ăn. So we'll go through all of these in a little bit more detail. Và tôi sẽ đi rõ hơn với những cái nguyên nhân này. So looking at the first thing that we talked about was trauma and burn. So we would recommend that you employ an ABCDE approach. Với cái trường hợp mà chấn thương hoặc là bỏng thì chúng ta sẽ xử trí theo các bước là ABCDE. So A stands for airway. A nghĩa là đường thở. B stands for breathing. So once you've secured an airway, you check on the breathing and whether the breathing is too fast, too shallow, or whether there's any abnormality of the chest. Và B nghĩa là hô hấp, và khi mà bạn kiểm tra cái đường thở thì bạn phải kiểm tra cái nhịp hô hấp của bệnh nhân để đảm bảo là không quá chậm và không quá nhanh. Next is circulation. So you're checking the heart rate, the blood pressure, any irregularity in heart rate. Và tiếp theo là C là tuần hoàn, thì bạn sẽ kiểm tra nhịp tim, kiểm tra huyết áp, các cái vấn đề liên quan đến mạch của bệnh nhân. D is looking at disability or any other areas there may be an injury. D là các cái tình trạng liệt, chấn thương, thì liệt có thể gây ra bởi các cái tình trạng chấn thương của bệnh nhân. And E is environmental factors. So if they're, say, in a cold environment, you need to think about things like hypothermia and making sure that the patient's kept warm. Và E là các cái yếu tố liên quan đến môi trường, mình có thể xác định các cái yếu tố xung quanh dẫn đến cái tình trạng hô hấp kém của bệnh nhân. So if the patient presents with trauma, say to their face, or burns to their face, like I mentioned before, you get your anesthetist involved. And if it's safe, you can intubate the patient. And if it's not safe, then you would do a tracheostomy. Với cái trường hợp mà
do bỏng như tôi nói lúc nãy, có thể có các cái tổn thương ở họng và miệng như thế thì chúng ta sẽ cố gắng kiểm tra tổn thương và đặt ống cho bệnh nhân. Trường hợp mà dị dạng nhiều thì không thể đặt ống được, chúng ta có thể thử mở khí quản. So the two images that I've got up on the screen show you a foreign body at the top, and then the second image shows you laryngeal tumor. Ở trên cái hình ảnh mà chúng ta nhìn thấy thì hình ảnh đầu tiên đó là cái dị vật ở trong đường thở, và trường hợp thứ hai là một cái khối u ở vị trí thanh quản. So the most important thing is to try and secure an airway. So some of these patients will be suitable for non-invasive ventilation with nasal cannulas or a nasopharyngeal tube to try and maintain their oxygen levels whilst you remove the foreign body. Và vì vậy trong một cái vấn đề rất là quan trọng để đảm bảo cái đường thở của bệnh nhân, đó là chúng ta có thể sử dụng mask, chúng ta có thể sử dụng ống làm sao để duy trì được cái nồng độ oxygen toàn cơ thể cho bệnh nhân. If it's a foreign body, we normally use a ventilating bronchoscope, which is a long tube which has airway channels in, and we can look through it and pass instruments through to securely remove a foreign body without it causing any trauma to the surrounding tissues. Với cái trường hợp mà có những cái trường hợp mà chúng ta sẽ phải sử dụng đến cái ống cái thở máy, sử dụng đến những cái ống mà can thiệp sâu vào đường hô hấp để giúp đảm bảo cái đường thở cho bệnh nhân. So in the second picture, you can see that this patient has been intubated. So if it's safe, you can intubate the patient to secure the airway before you remove a tumor. Với chúng ta thấy cái hình ảnh ở trong hình ảnh thứ hai thì là cái hình ảnh có cái khối u ở cái thanh quản, và chúng ta đầu tiên trước khi cắt bỏ cái khối u đấy thì để đảm bảo cái đường thở, chúng ta cố gắng là đặt ống để đảm bảo cái hô hấp cho bệnh nhân. If it's a large tumor and it's completely obstructing the airway, you may need to do a awake tracheostomy first. Với cái trường hợp mà tắc nghẽn và chúng ta không thể can thiệp được thôi thì chúng ta sẽ cố gắng có thể thử mở khí quản để đảm bảo đường thở cho bệnh nhân. And lastly, we talked about a hematoma inside the neck after surgery. As I said, recognize it early, relieve the pressure, and if the patient has stridor, it suggests that there may be swelling in the upper airway and the glottis, and it may also suggest a vocal cord palsy, which can occur after thyroid surgery. Và như chúng ta đã trình bày ở cái trường hợp mà tụ máu sau phẫu thuật thì chúng ta phải thăm khám ở bác sĩ tai mũi họng, cố gắng là xử lý các cái áp lực gây ra bởi cái khối tụ máu. Và nếu mà chúng ta nghe thấy cái âm thanh stridor, thở rít thì chúng ta nó gợi ý một cái tình trạng là phù dây thanh âm. So, epiglottitis occurs usually in older children and adults, and it does have a 7% mortality, so it's something that you should recognize early and treat urgently. Và cái tình trạng một cái vấn đề về viêm thanh thiệt thì có thể xảy ra ở trẻ em lớn hoặc là ở người lớn, và chúng ta phải cố gắng xử lý cái tình trạng này. This used to be more common in the UK, but since we've introduced the Haemophilus influenza vaccine, the rates of this have reduced significantly. Và cái tình trạng này đây là một cái vấn đề khá là phổ biến ở UK, và để giảm cái tỷ lệ mắc của trẻ em thứ phát sau tiêm vaccine có thể giảm bởi cái tình trạng tiêm vaccine HIP. So the patient will become unwell very quickly. They'll look clammy. They'll have a high temperature. They might have flushed cheeks. Và cái tình trạng viêm thanh thiệt thì tiến triển rất là nhanh, và bệnh nhân nhìn trông có vẻ rất là như một cái tình trạng nhiễm độc. Bệnh nhân nhìn sốt cao, bệnh nhân khó thở. If there is a lot of airway obstruction, they will be drooling. They will have stertor, and they may be using their accessory muscles of respiration.
Bệnh nhân trẻ thì có trẻ em có thể có cái tình trạng như là cái giọng nói bị bóp nghẹt, nuốt khó hoặc là chảy nước dãi. Người lớn thì có thể có cái tình trạng suy hô hấp, bồn chồn. How do you check for accessory muscles of respiration? You'll see some nasal flaring. You might see some tugging of the trachea in the neck. And when you look at their chest, the intercostal muscles will be moving in and they'll have a seesaw motion of their tummy. Với tình trạng như này thì chúng ta có thể kiểm tra cái đường hô hấp của bệnh nhân, kiểm tra độ di chuyển ở trên thành ngực của bệnh nhân, và chúng ta có thể thấy cái sự di chuyển thường của lồng ngực. Both for adults and children, there'll be a history where they've had a sore throat and they won't have been eating and drinking for the last 24 to 48 hours. Và đây là cái tình trạng cấp cứu xảy ra trong 24 giờ và chúng ta sẽ phải cố gắng xử trí nhanh. So, the picture on the left shows you a normal larynx. Và chúng ta thấy đây là cái tình trạng viêm thanh thiệt. This area here is the epiglottis. Excuse me. Yes. I can't hear you clearly. Can you please speak louder? Okay, yeah, I can try and speak louder. Is that any better? Yes. Where your mic? Can you put your mic like? I've got some AirPods on. Yeah. Is that any better? All right. Yeah, I think that's better. Yeah, it's better. Thank you. So can you repeat? Yeah. This is the epiglottis. Đây là cái tình trạng viêm thanh tiệt. These are your right and left vocal cords. Đây là hai cái dây thanh âm. The area underneath is the subglottis. Và đây là cái đường thở và chúng ta nhìn thấy là nó có cái tình trạng hẹp cái đường thở. And these are your arytenoids. Và đây là cái vị trí của cái xương móng. The picture on the right shows you epiglottitis. Và đây là cái hình ảnh mà gợi ý cái tình trạng là viêm thanh thiệt. As you can see, the epiglottis is really swollen compared to a normal epiglottis, and there may be some pus in here as well. Và chúng ta thấy là có cái tình trạng như thế này thì khi mà có cái tình trạng viêm thanh thiệt nặng như thế này thì sẽ có cái nắp thanh thiệt nó sẽ sưng phồng rất là nhiều. And you can see that compared to the normal airway, this airway is very narrow. Và so sánh với cái tình trạng bình thường của đường thở thì ở tình trạng viêm thanh thiệt là đường thở sẽ rất là hẹp. So if you did do a soft tissue neck x-ray, you would see this is normal and this is the swelling of the epiglottis. Và nếu chúng ta thực hiện chụp X-quang thì chúng ta sẽ thấy có cái hình ảnh bên trái là bình thường, còn bên phải là hình ảnh sưng phù. This here is called the thumbprint sign. So it's a thumbprint sign. Hình ảnh mà bác sĩ vừa chỉ là hình ảnh dấu ngón tay cái. However, you should never be doing an X-ray on somebody with an airway problem. So this X-ray should never have happened. Và chúng ta sẽ không can thiệp gì nếu trường hợp mà tình trạng hô hấp của bệnh nhân vẫn bình thường. The differences in the normal neck x-ray and the one with epiglottis, you can see the spine is absolutely straight because the patient will be holding themselves up to try and keep the airway open. Và chúng ta sẽ thấy một cái tình trạng là cái tình trạng đó là cái đường thở của bệnh nhân. Bệnh nhân sẽ cố gắng ngửa cái cổ ra để có thể làm cho cái đường thở thẳng lên và thở sẽ dễ dàng hơn. So if a patient presents with epiglottitis, you need to get them into an environment where you've got ability to resuscitate them.
Và chúng ta sẽ khi mà gặp cái tình trạng này, chúng ta sẽ cần phải xử trí là chúng ta sẽ đặt bệnh nhân ở trong cái môi trường phù hợp để có thể hồi sức cho bệnh nhân. You should have people who are experienced with dealing with airway emergencies looking after the patient. Và chúng ta sẽ phải kiểm tra bệnh nhân và xử trí cái vấn đề cấp cứu liên quan đến đường thở. If a child comes in and they have a temperature, they're drooling, don't try and look in their mouth because that may block their airway if they get agitated. Với trường hợp mà đứa trẻ vào và có cái tình trạng sốt cao hay là chảy nước mũi và đừng cố gắng kiểm tra đứa trẻ, bởi vì kích thích sẽ làm cho đứa trẻ trở nên khó thở hơn. You can get the mum to put some oxygen around their face to try and help. Bạn có thể cố gắng sử dụng mask để cung cấp oxy cho đứa trẻ. But it's best to get a child to a theatre environment so that if you need to, you can secure an airway. Và tốt nhất là chúng ta sẽ đưa đứa trẻ vào cái môi trường phù hợp để lỡ trường hợp mà cần cấp cứu thì chúng ta sẽ có dụng cụ để can thiệp. With an adult, it's different. You can give them oxygen and nebulized adrenaline, which should reduce the swelling very quickly. Và với cái trường hợp người lớn thì khá là khác biệt, đó là chúng ta có thể cung cấp oxygen cho bệnh nhân, chúng ta có thể sử dụng corticoid và có thể cải thiện được cái tình trạng xương phồng khá là nhiều. You would give 2 mils of 1 in 1,000 adrenaline mixed up with 3 mils of saline for the nebulizer. Và bạn có thể sử dụng adrenaline dạng xịt với cái nồng độ là 1/1000. You would also get intravenous access, give them IV dexamethasone. Bạn cũng có thể là cho bệnh nhân sử dụng bạn cố gắng là đặt cái đường truyền để đảm bảo cái tĩnh mạch của bệnh nhân, sử dụng corticoid cho bệnh nhân. And intravenous antibiotics, either benzyl penicillin or cefuroxime. Và bạn có thể sử dụng kháng sinh cho bệnh nhân. If they're allergic to penicillin, you can give them clarithromycin intravenously. Excuse me, can you repeat? If they are allergic to penicillin, they can have clarithromycin. That's the name of the antibiotic. Oh, I'm sorry, I can't hear the name of the later antibiotic because it's called yeah. Let me I'll do it with my headphones. Maybe you'll find that easier. One second. Yeah. Thank you. Yeah, thank you. Okay, is that any better? Oh yeah, it's better a lot. Okay, is that good for you? Yeah, it's better. Yeah. Yes. Okay, so clarithromycin if they're allergic to penicillin. Okay. Với cái trường hợp mà bệnh nhân dị ứng với cả kháng sinh penicillin thì chúng ta có thể sử dụng clarithromycin để thay thế. You would give them intravenous fluids because they won't have been eating and drinking for a couple of days. Và chúng ta sẽ đặt đường truyền để đảm bảo cái tình trạng mạch của bệnh nhân, cung cấp nước dịch cho bệnh nhân. And if they have a lot of swelling, you would also intubate them and possibly they'll be on ICU for a couple of days until the swelling settles. Nếu mà có cái tình trạng sưng nắp thanh môn nhiều dẫn đến cái tình trạng hẹp đường thở thì chúng ta sẽ phải cố gắng đặt ống cho bệnh nhân và cho bệnh nhân nằm ở khoa cấp cứu một vài ngày. For a child, you may be able to give them some oral dexamethasone to try and reduce the swelling and hold some adrenaline nebulizer around their face so that they can inspire some of the adrenaline to help with the airway.
Với bệnh nhân là trẻ em thì chúng ta có thể cho các cái ít và giảm cái tình trạng sưng phù của bệnh nhân đừng cố gắng làm bệnh nhân bị kích thích, và khi bệnh nhân ổn định thì có thể là sử dụng các cái dụng cụ để cung cấp thêm oxy cho bệnh nhân. So, in terms of staffing, what we would recommend is for a pediatric patient, you have a consultant pediatric clinician and a consultant anaesthetist and ENT surgeon present. So the more senior people within the team. Về cái vấn đề bác sĩ chuyên ngành nào tham gia thì tôi khuyến cáo là các nhân viên y tế có kinh nghiệm, các bác sĩ nhi khoa tư vấn, các bác sĩ gây mê và các bác sĩ phẫu thuật tai mũi họng nên tham gia can thiệp của bệnh nhân. And especially for a child who's having an airway problem, try not to agitate them, try not to upset them. So try and keep the mum in control of the oxygen and the nebulizer so that the child is not frightened. Với cái trường hợp mà trẻ em thì tôi khuyến cáo là đặc biệt tránh kích động trẻ em và cố gắng để cho đứa trẻ ở tư thế thoải mái nhất với cái vị trí an toàn với mẹ. If they've got severe airway obstruction, then the anaesthetist will be able to intubate them safely, or you can do a pediatric tracheostomy. Với cái trường hợp mà tắc nghẽn rất là nặng thì ảnh hưởng đến cái oxy máu thì chúng ta sẽ có thể là đặt ống cho bệnh nhân, hoặc trường hợp không đặt ống được thì có thể phải thử mở khí quản. So this is just an example of somebody with supraglottitis who's been intubated. As you can see, the epiglottis is very swollen. All the tissues around the epiglottis are swollen. So the entire airway above the vocal cords is swollen. Đây là cái tình trạng viêm dưới thanh quản, và chúng ta có thể nhìn thấy là cái đường hô hấp và những cái mô xung quanh cái vị trí thanh quản là sưng phù rất là nhiều. So these are two examples of angioedema. So where a patient has reacted to either something that they've eaten or drank, or some patients present with hereditary angioedema where they develop this reaction genetically, and those patients don't always have an exact diagnosis. Ở đây là cái tình trạng phù mạch của bệnh nhân và đôi khi sẽ dẫn đến cái tình trạng đe dọa về tính mạng. Cái tình huống này có thể xảy ra khi mà bệnh nhân bị dị ứng với những cái đồ ăn hoặc là chất uống, hoặc có thể là cái tình trạng di truyền liên quan đến một cái số thuốc nhất định. It's important to remember that certain patients can develop this reaction to ACE inhibitor medication, even if they've been on it for many years. Một điều rất là quan trọng đó là một số bệnh nhân xuất hiện cái tình trạng là dị ứng với cả thuốc ức chế men chuyển mà trước đó họ đã dùng rất là nhiều. So before the patient gets to this stage, it's important to give them antihistamines to stop the reaction, and also steroids, which if they can take them orally before the mouth is swollen, they can take them orally. Otherwise, you give them intravenously. Và chúng ta sẽ phải cho bệnh nhân sử dụng các cái thuốc là antihistamine hoặc là các cái thuốc là steroid để làm cho bệnh nhân giảm cái tình trạng sưng nề và cố gắng đặt đường truyền để cung cấp dịch cho bệnh nhân. You may wish to give them intramuscular adrenaline if the swelling is rapid and severe. Và chúng ta có thể sử dụng adrenaline tiêm bắp cho bệnh nhân. And you can see the second patient has a nasopharyngeal airway. Because the nose will not be swollen, you can place a nasopharyngeal airway and pump air in through there. Và chúng ta có thể thấy bệnh nhân hình ảnh thứ hai là hình ảnh sử dụng cái ống thở can thiệp qua cái đường mũi họng, và bởi vì cái lưỡi người ta sưng phù rất là nhiều, khó can thiệp thì người ta sử dụng đường mũi có thể can thiệp và giúp đảm bảo đường thở cho bệnh nhân. So we'll move on to tonsillitis, which is an acute infection of the tonsils. On the left, you've got glandular fever, which is infectious mononucleosis, which is a EBV viral infection of the tonsils.
Và chúng ta thấy đây là cái tình trạng viêm amidan, và hình ảnh ở bên trái là hình ảnh viêm amidan tăng bạch cầu đơn nhân, và patients will present with a high temperature, difficulty eating and drinking, and difficulty with speech because of the swelling in the tonsils. Và bệnh nhân chúng ta thấy là có cái tình trạng có thể là sốt, có thể là khó ăn, khó nuốt do cái tình trạng sưng phù amidan. If it's infectious mononucleosis, which is because of Epstein-Barr virus, và cái tình trạng tăng bạch cầu đơn nhân này có thể là do tiếp xúc với virus Epstein-Barr virus. They may also have lymphadenopathy in the neck and other parts of their body. Và bệnh nhân có thể có hạch hoặc viêm ở cổ hoặc là ở vị trí khác của cơ thể. It's very important to check for hepatomegaly and splenomegaly in patients that have infectious mononucleosis. Và rất là quan trọng khi và chúng ta sẽ cần phải làm các cái xét nghiệm máu hoặc là các cái xét nghiệm virus liên quan để tìm nguyên nhân. In these patients, when they have the viral infection, they will be unwell for about 6 weeks, feeling just generally tired after the acute episode has settled down. Và những bệnh nhân này thường là sẽ có cái tình trạng viêm kéo dài, tình trạng viêm mệt mỏi kéo dài khoảng 6 tuần điều trị. It's important to explain to these patients that they shouldn't do any contact sports such as football or rugby, because if they get an injury to their abdomen, their spleen or liver can rupture if it's swollen. Và phải nhắc nhở những cái bệnh nhân này đó là người ta phải hạn chế làm những cái hoạt động mạnh, ví dụ như chơi bóng đá, bởi vì người ta có các cái tình trạng như là gan lách to và có dễ dàng dẫn đến chấn thương khi mà thực hiện những cái hành động mạnh như thế. So you would do an Epstein-Barr virus blood test and check the liver function as well as the CRP if you're worried about it being a viral infection. Và chúng ta sẽ thực hiện làm các cái test để tìm virus, thực hiện các cái test để check để kiểm tra cái chức năng gan, và có thể làm CRP để kiểm tra cái tình trạng viêm. If they have infectious mononucleosis, you must not give them amoxicillin because they can develop a body rash with that. Và nếu có cái tình trạng dị ứng với cả chúng ta sẽ không cung cấp cái amoxicillin cho bệnh nhân, bởi vì có thể dẫn đến các cái ban nổi khắp cơ thể. On the right, you can see bacterial tonsillitis. So the patient will present with temperature, difficulty eating and drinking, but they tend not to have any neck swelling or lymphadenopathy. Bên trái chúng ta có thể nhìn thấy cái tình trạng viêm amidan dạng nang, có thể có cái tình trạng tăng nhiệt, sốt, có thể có tình trạng khó ăn khó uống, nhưng mà không thấy cái tình trạng sưng phù quá nhiều. They should recover very quickly after a bacterial infection. Và cái tình trạng này có thể phát triển nhanh với cái việc liên quan đến nhiễm trùng. One of the complications of tonsillitis is a peritonsillar abscess, also known as a quinsy. Cái tình trạng viêm amidan thì có thể dẫn đến một cái tình trạng nữa, đó là cái áp xe quanh amidan, còn được gọi là quinsy. So the tonsil is pushed medially and downwards because of a swelling behind the tonsil, which is pushing it down. Và cái chúng ta thấy lưỡi và cái amidan nó sưng phù và đẩy về đằng trước, có thể gây che cái đường thở. The patient will present with temperature, difficulty eating and drinking, ear pain on the same side, and they may also have difficulty opening their mouth fully because the muscles will be irritated by the swelling behind the tonsil. Bệnh nhân thì có thể có cái tình trạng sốt cao, có thể có tình trạng đau tai, khó mở miệng bởi vì sưng phù các cái nhóm cơ xung quanh miệng. Treatment would be intravenous antibiotics.
Và điều trị thì chúng ta sẽ sử dụng kháng sinh. And incision and drainage of the swelling, which is an abscess behind the tonsil. Và chúng ta có thể sẽ phải cân nhắc cái tình trạng rạch và dẫn lưu các cái khối áp xe. And these marks here are just to indicate to you where you would put a needle to aspirate any of the pus that's sitting in the quinsy. Những các cái dấu nhân đó là cái đường mà bạn có thể rạch để dẫn lưu cái khối áp xe. You'd also give the patient some intravenous dexamethasone steroid. Và bạn có thể cho bệnh nhân cái đường tiêm tĩnh mạch dexamethasone steroid. So when these patients come to our unit, we give them painkillers, antibiotics, drain the swelling, give them some fluids, and then once they've had this treatment, they're usually able to eat and drink and can go home after a few hours. Và những bệnh nhân như trường hợp này thì chúng ta phải đưa bệnh nhân gặp bác sĩ tai mũi họng và bác sĩ có thể cho kê thuốc giảm đau cho bệnh nhân, kê kháng sinh cho bệnh nhân, cho truyền dịch. Thì bệnh nhân nếu có cái tình trạng cải thiện lâm sàng và ăn được, uống được thì sau một vài giờ bệnh nhân có thể xuất viện. We usually send these patients home on 10 days of oral antibiotics. Thường thì chúng tôi sẽ cho bệnh nhân 10 ngày sử dụng kháng sinh. You must also make sure you give them painkillers such as paracetamol and ibuprofen. Và chắc chắn là các bạn phải cho bệnh nhân thuốc giảm đau như là paracetamol hoặc là ibuprofen. So this is a picture of a patient with a quinsy. Đây là hình ảnh áp xe quanh amidan của bệnh nhân hay là quinsy. So this is the right tonsil here. Đây là amidan ở phía bên phải. This is the uvula. Đây là cái lưỡi gà. This is the left tonsil which has been pushed down because of the peritonsillar abscess. Đây là phía bên trái, cái amidan phía bên trái, và bởi vì cái khối áp sen nó đẩy cái khối amidan sang phía bên kia. So if you were going to drain this, you would put the needle about here. So you draw a line from the uvula across and a line from the tooth, and this is the area, the line that crosses it, where you would put the needle to drain the pus. Và chúng ta sẽ thấy là cái vị trí bác sĩ vừa mô tả, từ cái vị trí lưỡi gà kẻ sang ngang và từ phía răng kẻ ra đằng sau, tại cái điểm giao nhau thì chúng ta có thể rạch ra đoạn đấy và dẫn lưu cái khối áp xe. We would normally spray the back of the throat with some local anesthetic first. Và chúng tôi thường sẽ phải sử dụng gây tê trước, gây tê tại chỗ trước cho bệnh nhân. Then we would put a little bit of anesthetic on a needle in this area. Và tại cái vị trí bác sĩ đang chỉ con chuột thì tôi thường là chúng tôi sẽ cho một ít gây tê ở vị trí đấy. Once we have aspirated the pus, we would make an incision shaped like a cross up and down about half a centimeter to allow any more pus to come out. Và chúng tôi sẽ khi mà cái dịch áp xe đã được dẫn lưu hết thì chúng ta có thể khâu lại cái mũi khoảng nửa cm để đóng cái vết thương lại. And we would use some special forceps to open up the area to allow any pus that's deeper to come out. Và chúng tôi sẽ sử dụng các cái dụng cụ để đảm bảo được là đường thở của bệnh nhân được đảm bảo. This picture on the bottom is not an abscess. This is peritonsillar swelling or cellulitis, which may settle with just antibiotics. Đây không phải là cái tình trạng viêm quanh cái amidan của bệnh nhân. Đây chỉ là tình trạng cái sưng phù và thường có thể cải thiện nếu chúng ta chỉ sử dụng kháng sinh. Now, the next condition we're going to talk about is something called Ludwig's angina.
Chúng ta sẽ nói đến một cái trường hợp tiếp theo, đó là về Luwick angina, có nghĩa là nhiễm trùng khoang dưới hàm. It is because of cellulitis of the floor of the mouth, so the area underneath the tongue. Đây là cái tình trạng nhiễm trùng mà xảy ra ở bên dưới, ở cái khoang sàn miệng và ở bên dưới lưỡi. The abscess may be related to a tooth or blockage of the salivary ducts. Thường thì cái khối áp xe nó sẽ làm tắc các cái ống và các cái tuyến nước bọt. It's usually present in elderly patients who have poor dental hygiene. Thường nó xảy ra ở các bệnh nhân già, với những cái người mà người ta có cái tình trạng vệ sinh răng miệng rất là kém. If you can see here, this lady has a significant swelling of the floor of the mouth and her neck, and she's at risk of airway obstruction. Chúng ta có thể nhìn thấy cái hình ảnh bên dưới người phụ nữ này có tình trạng sưng ở cổ và miệng rất là nhiều, và người phụ nữ này đứng trước một cái nguy cơ rất lớn trong cái trường hợp tắc nghẽn đường thở. So you would give this patient IV antibiotics, and you would secure the airway. In this situation, most likely with an orotracheal intubation. Và chúng ta sẽ phải sử dụng kháng sinh đường tĩnh mạch cho bệnh nhân, đảm bảo đường thở của bệnh nhân, và không phải trường hợp nào thì cũng sử dụng đặt ống. You would also give some intravenous steroids. Và chúng ta cũng sẽ cho bệnh nhân cái đường truyền tĩnh mạch steroid. We'd normally keep the patient intubated until the swelling had settled. Và cái trường hợp đặt ống thì chúng ta sẽ phải cố gắng giữ cho đến khi cái tình trạng lâm sàng được cải thiện. And if there's an abscess in the neck, we would drain that externally or intraorally. Và cái khối áp xe ở cổ thì chúng ta sẽ phải dẫn lưu bên ngoài hoặc bên trong. To identify this, you would normally do a CT scan with contrast of the neck. Và để xác định vấn đề này thì chúng ta sẽ sử dụng CT scan để xác định cái vị trí áp xe ở cổ. If the patient is not very stable, you would intubate first before getting some imaging. Với những bệnh nhân mà tình trạng không ổn định thì mình phải đặt ống để bảo đường thở trước cho bệnh nhân rồi mới chụp CT. So we're going to move on to nasal problems now. So this is epistaxis, so nosebleeds. Và bây giờ chúng tôi sẽ di chuyển đến, tôi sẽ trình bày cái vấn đề liên quan đến mũi, đó là chảy am. Now, the nasal anatomy has a lot of different blood supply coming from the external carotid and the internal carotid arteries. Mũi thì ở cái khoang mũi của mình thì sẽ có nhiều mạch máu đến từ động mạch cảnh trong hoặc động mạch cảnh ngoài để cấp máu cho vùng mũi. The anterior and posterior ethmoid arteries come from the internal carotid artery complex. Và chúng ta thấy cái động mạch sàng trước, sàng sau là đến từ các động mạch cảnh trong. The sphenopalatine artery, greater palatine, and the superior labial are all branches that come originally from the external carotid artery. Và chúng ta thấy động mạch khẩu cái ngoài, bướm khẩu cái đến từ động mạch cảnh ngoài. Where a lot of the capillaries meet at the front of the nose, this area is called Kieselbach's plexus. Và một cái vùng rất đặc biệt ở mũi đó và được rất nhiều mạch máu cấp máu đến, nó gọi là Kieselbach's plexus. It can also be called Little's area. Và đây cũng, cái vùng này cũng được gọi là cái vùng Little area, là vùng nhỏ. This is commonly where patients present with anterior nosebleeds from. Đây chính là cái vùng mà thường xảy ra tình trạng xuất huyết, chảy máu mũi. Posterior nosebleeds usually come from a branch of the sphenopalatine artery. Và thường có cái vi khuẩn
thường máu từ các cái tĩnh mạch, các cái động mạch cấp máu từ các vị trí ở đằng sau cấp máu đến cái vị trí này dẫn đến chảy máu. The majority, 90% of nosebleeds tend to be anterior. 90% chảy máu mũi thường là ở đằng trước. So, if somebody presents with a nosebleed, you get them to sit up, pinch the soft part of their nose very firmly, and put some ice on the back of their head, suck on a piece of ice, and hopefully within 20 minutes the nosebleed should settle. Những cái trường hợp chảy máu cam này chúng ta sẽ sơ cứu bằng cách là cho bệnh nhân ngồi dậy, bóp nhẹ cái phần mũi, chườm túi đá cho bệnh nhân, và vị trí ở đằng sau đằng trước thì hy vọng là tình trạng chảy máu cam của bệnh nhân có thể cải thiện trong vòng 20 phút. If the bleeding continues for more than 20 minutes, then we recommend that the patient attends the emergency department so that they can be assessed and managed. Và chúng ta sẽ kiểm soát cái mạch và huyết áp của bệnh nhân để đảm bảo tình trạng huyết động của bệnh nhân. If the patient attends hospital, you would like to get an idea of their circulation. So if we look at airway, they should be sitting up and speaking, and their breathing should be fine, and then you'd move on to circulation. Với những cái bệnh nhân vào viện thì chúng ta sẽ kiểm tra đường thở của bệnh nhân, kiểm tra hô hấp của bệnh nhân và đảm bảo tuần hoàn cho bệnh nhân. In that case, you would check their blood pressure, pulse, gain intravenous access, and take some bloods for full blood count and group and save to see if you need to cross-match them for any blood. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ đảm bảo huyết động cho bệnh nhân bằng cách là đặt các cái đường truyền tĩnh mạch, làm các cái xét nghiệm máu. It's also important to ask the patient if they have any bleeding disorders or if they're on any blood thinning medication at this point. Và rất là quan trọng là hỏi cái tiền sử các cái rối loạn liên quan đến chảy máu của bệnh nhân trước đây. Now, there can be a number of causes for epistaxis. They can be idiopathic, so no particular cause, or because they've been picking their nose, or because they've had a bit of trauma. Có rất là nhiều nguyên nhân dẫn đến chảy máu cam, có thể là vô căn, có thể cái tình trạng chảy máu do ngoáy mũi hoặc là một cái chấn thương nhẹ nào đó. Other local causes of nosebleeds can be if the patient has had some recent surgery or if they've had an injury to the nose. Một cái chảy máu tại chỗ có thể do một cái phẫu thuật can thiệp nào đó hoặc là một cái chấn thương nào đó. So systemic causes can be something like hereditary hemorrhagic telangiectasia. Và có thể một cái bệnh hệ thống nào đó liên quan đến máu. Deficiency of clotting factors. Có thể là do tình trạng thiếu các yếu tố gây đông tham gia vào đông máu. And the next step to identifying the epistaxis and how you manage it is the history. So asking some important questions. Và bước tiếp theo là phải hỏi các cái câu hỏi quan trọng liên quan đến lịch sử, tiền sử bệnh nhân. It's important to work out how long the nosebleed has been going on for, when it happens, how long does it last for, and how often does it happen? Does it happen every day? Does it happen once a month? Does it happen every 2 months? These are all important factors in considering how you're going to manage this person. Và hỏi những câu hỏi ví dụ như là bệnh nhân đã có tình trạng chảy máu bao nhiêu lâu rồi, chảy máu từ lúc nào, liệu có chảy máu thường xuyên không, mỗi ngày hay là mấy lần một tháng, để có thể cân nhắc can thiệp cấp cứu cho bệnh nhân. It's also important to work out if it's just one-sided or if they're having bleeding from either side, and then whether it just comes out of the front first or whether it runs down the back of the throat first. Và hỏi xem vị trí chảy máu bên một bên hay là hai bên, chảy máu ra đằng trước hay là từ ra đằng sau trước. If it's running down the back of the throat first, that would suggest a posterior bleed. Nếu ở đằng sau thì có thể gợi ý cái tình trạng chảy máu từ sau, từ các cái vị trí ở đằng sau.
It's important to ask if the patient has had nasal cautery before or whether they've had any nasal surgery in the past. Sẽ phải hỏi bệnh nhân xem là bệnh nhân có sử dụng các cái phương pháp cầm máu như là đốt mạch hoặc là đốt cầm máu hoặc là các cái phẫu thuật nào khác không. And if they have any congenital causes of bleeding such as HHT. Và các cái tình trạng dẫn đến chảy máu và các tình trạng bệnh bẩm sinh. If they're on anticoagulant medications such as warfarin, you need to see what their INR level is because that may need to be adjusted. Và hỏi các cái tình trạng sử dụng các cái thuốc chống đông máu cho bệnh nhân. And it's important to know their medical history. So if it's someone who's got heart problems, cardiac problems, and they're having regular nosebleeds, that could cause a heart attack. Và các cái lịch sử tiền sử liên quan đến bệnh tật của bệnh nhân, ví dụ như các vấn đề liên quan đến hô hấp hay là vấn đề liên quan đến tim hoặc là vấn đề liên quan đến tuần hoàn, và cái việc chảy máu có thể là một cái dấu hiệu của những cái vấn đề này. So if the bleeding settles after they've applied some pressure, you can just observe the patient for 1 hour and give them some advice. Nếu mà cái tình trạng chảy máu đã được ổn định, ngừng chảy máu, thì mình sẽ quan sát bệnh nhân trong 1 giờ và có thể cho bệnh nhân một vài lời khuyên. You would advise them not to do any heavy lifting or blow their nose for the next week or so to prevent a recurrence of the nosebleed. Chúng ta có thể khuyên bệnh nhân là không di chuyển đầu nhiều, không xì mũi để tránh cái tình trạng chảy máu lại. We would also recommend that any food or drink is cooled down, so it's not too hot when they have food or drink, and also when they're having a bath or a shower, that the temperature of the water is not too hot. Và chúng ta cũng khuyến cáo bệnh nhân là khi ăn đồ ăn đồ uống thì cố gắng đừng ăn đồ nóng quá, hoặc là khi tắm thì cũng đừng sử dụng nước mà nóng quá. If it's a small nosebleed, we would normally recommend using some Naseptin cream, which is an antibiotic cream which has peanut oil in. Và tôi khuyến cáo có thể sử dụng Naseptin là một cái loại kháng sinh và một loại kháng sinh. So it's important to ask whether they have a peanut allergy before you prescribe that. Và phải đảm bảo là hỏi bệnh nhân xem là bệnh nhân có bị dị ứng với cả đậu phộng trước đây có tiền sử dị ứng với đậu phộng không, bởi vì đây cái kháng sinh này làm từ cái đậu phộng. If they're having recurrent bleeding and you can see a bleeding point on the anterior aspect of the nose into where Little's area is, you could cauterize that. Và nếu chúng ta thấy các cái điểm chảy máu thì chúng ta có thể cân nhắc sử dụng cái đốt mạch để cầm máu cho bệnh nhân. You can only cauterize one side at a time, so you do one side, wait for 6 weeks, and then do the other side. Chúng ta chỉ có thể sử dụng cái phương pháp này ở một vị trí thôi và sẽ phải chờ khoảng 6 tuần sau để thực hiện ở vị trí khác. And if they are continuing to bleed, then you can put a nasal pack in. Nếu vẫn còn tình trạng chảy máu thì chúng ta sẽ nhét một cái bấc. So there are lots of different types of nasal packs that are available. Và chúng ta sẽ có những cái đây là nasal pack, là một cái bấc rồi nhét vào mũi có sẵn. So this one here is something called a rapid rhino, which has a balloon inside and then it goes on top. Và đây cái hình ảnh này là dụng cụ này gọi là rapid rhino, và nó có một cái bóng ở phía đầu của cái bấc này. The other one that you can see on next to this is called a merocell, which inflates as soon as it touches fluid. Và chúng ta có thể thấy cái thứ hai gọi là merocell, và cái này thì chúng ta có thể là truyền ít dịch vào trong đấy.
The rapid rhino, when you soak it in saline just before you put it in the nose, has an alginate dressing on top of it, which helps with the healing. Và khi mà cái rapid rhino thì khi mà cho vào mũi và mình bơm một lượng dịch vào đấy, cái bóng phình ra thì có thể giúp ngăn cản lại tình trạng chảy máu. And it has a connection where you can push air into the balloon on the inside so that it can put pressure on the inside of the nose to stop the bleeding. Và chúng ta cũng có thể là cho cái không khí vào trong cái bóng, và cái bóng nở ra thì có thể làm ngừng chảy máu. If you don't have those available, you can pack the nose with some Vaseline coated gauze. Và nếu mà bạn không có những cái dụng cụ như trên thì bạn có thể dùng cái gạc để gọi là nasal pour để cầm máu cho bệnh nhân. But this is very uncomfortable for the patient. Nhưng mà cái dụng cụ này thì rất là khó chịu cho bệnh nhân. You use some nasal dressing forceps to put the gauze in, and you layer it so that it fills the nasal cavity. Và bạn sẽ nhét cái gạc này vào trong mũi của bệnh nhân và làm kín cái khoang mũi của bệnh nhân, giúp cho cầm máu. You need to make sure that you tape it to the patient's face on the outside so that when you need to take it out, it comes out with ease. Và bạn phải đảm bảo là để một đoạn ở bên ngoài mũi của bệnh nhân để khi mà muốn rút thì có thể rút một cách dễ dàng. If the patient is having bleeding posteriorly, you can put a 10 or 12 gauge urinary catheter, a Foley catheter, into the nose. Nếu mà tình trạng chảy máu, bệnh nhân có cái tình trạng chảy máu ở phía đằng sau thì chúng ta có thể đặt một cái ống catheter đi vào phía sau cùng của mũi và đặt có cái bóng phình lên ở phía sau. You put some air into the balloon and then you pull it forward so that it sits in the back of the nose. Và bạn sẽ cho một ít không khí, bơm một ít không khí vào trong cái bóng đấy, nó phình ra và hơi kéo ra trước một chút. Once you've got this secure, you put some gauze at the front of the nose to pack the anterior bit of the nose as well. Và để đảm bảo thì chúng ta sẽ cho một ít cái gạc để chèn ở vị trí đằng trước. We don't use this in the UK very commonly now, but if you do, you need to be careful that you don't damage the area around the nostril from pressure from this. Đây là cái dụng cụ khá là phổ biến ở UK và khi dùng thì phải chú ý là cái việc bơm bóng này có thể dẫn đến cái tổn thương cái đường mũi. Another type of gauze is the bit pack, which has bismuth and iodine coating. Và một cái dụng cụ khác, tên viết tắt là BIP. This is quite antibacterial, so it can be left in for longer if you need to. Và cái dụng cụ này thì cái phương pháp này thì có cái khả năng là chống vi khuẩn và chúng ta có thể để lại lâu. We don't recommend using antibiotics unless you're leaving a pack in for more than 48 hours. Và chúng tôi không khuyến cáo sử dụng kháng sinh cho bệnh nhân trừ trường hợp là các bạn để lại những dụng cụ này trên 48 giờ. So, nasal fractures. This is a clinical diagnosis, so you don't do any x-rays to confirm a fracture of the nose. Với cái trường hợp gãy xương mũi thì chúng ta sẽ không có sử dụng X-quang để chẩn đoán cái tình trạng gãy xương. If the patient presents with a nasal fracture, you also check to make sure they haven't got a head injury. Và chúng ta phải lưu ý là phải đánh giá được cái tình trạng chấn thương đầu của bệnh nhân. You would ask if they've had any loss of consciousness, whether they remember the time before and after, and also whether they have any problems with their vision.
Bạn phải hỏi để đánh giá cái tình trạng tri giác của bệnh nhân, hỏi xem bệnh nhân có nhớ về cái chấn thương đấy không, phải đánh giá về cái trị lực của bệnh nhân. If they have a head injury, that needs to be managed first. Nếu mà có cái chấn thương đầu, chúng ta sẽ phải xử trí cái chấn thương đầu trước. Then we have a look at the nose and check whether they have a hematoma of the septum. Tiếp theo thì chúng ta sẽ phải nhìn vào mũi và để loại trừ cái tình trạng tụ máu vách mũi. So you'll know they've got a septal hematoma. They'll have a boggy swelling of the septum, and you can feel this if you put your little fingers inside the nose and palpate. Và cái tình trạng chảy máu, tình trạng tụ máu của vách mũi này thì dẫn đến là cái ở vị trí vách mũi sẽ có một cái khối sưng phồng lên, và chúng ta có thể đặt một cái ngón tay nhỏ vào đấy và cảm nhận được cái sự sưng phồng đấy. If you're not sure, you can put a needle in and see if you can aspirate any blood from the septum. Nếu mà bạn không chắc chắn, bạn có thể dùng một cái kim tiêm nhỏ và hút thử máu ở cái khối đấy, và nếu có máu ra thì có để cái tình trạng tụ máu. If they're having a lot of bleeding after a fracture of the nose, and they see you immediately, you can reduce the fracture to stop the bleeding. Nếu mà có tình trạng chảy máu rất là nhiều do gãy xương mũi thì bạn không thể cố gắng xử lý cái gãy xương để có thể giảm cái tình trạng chảy máu được. If they don't have any significant bleeding and it's just a nasal fracture, you wait for the swelling to go down and review them in the clinic in 7 to 10 days after the injury. Nếu mà cái tình trạng chảy máu ít thì trên cái tình trạng gãy xương mũi thì có thể chúng ta sẽ khám ở phòng khám cấp cứu khoảng 7 đến 10 ngày. If at that point you can see a nasal fracture and the patient is telling you that their nose looks different, you can reduce that fracture. Và nếu cái tình trạng cái gãy xương mũi đấy làm cho có khuôn mặt biến dạng thì biến dạng. Tuy nhiên thì nếu cái tình trạng gãy xương mũi đấy không quá lớn thì một thời gian nó sẽ giảm cái triệu chứng. In our unit, we would do these under local anesthetic in the clinic. Và chúng ta có thể sử dụng cái kháng sinh để dự phòng cho bệnh nhân. We would put some anesthetic on either side of the bridge of the nose, straight onto the bone. Xin lỗi. Bệnh nhân có thể sử dụng cái gây tê tại chỗ để xử trí xương mũi. And then we would extend the anesthetic down the sides of the nose. Và chúng ta sẽ mở rộng cái vị trí gây tê đi xuống cái mũi. We would also spray the inside of the nose with local anesthetic. Excuse me, can you repeat it? We would also spray the inside of the nose with local anesthetic. Và chúng ta cũng phải cố gắng gây tê ở phía trong của mũi. And give it about 5 to 10 minutes to work. Và chờ khoảng 5 đến 10 phút để thuốc gây tê có tác dụng. Once the nose is anesthetized, we apply some pressure to exaggerate the deformity and then straighten it up. Và khi thuốc gây tê có tác dụng thì chúng ta sẽ sử dụng lực của tay và chỉnh lại cái biến dạng của mũi về vị trí ban đầu. The patient can then look in the mirror and tell you if their nose looks back to normal. Và bệnh nhân sẽ nói cho bạn biết khi nào cái mũi của bệnh nhân trông bình thường. So this is an example of a septal hematoma. Đây là cái ảnh của cái tụ máu vách ngăn. It can happen after trauma or after surgery. Nó có thể xảy ra sau chấn thương hoặc là sau một cái phẫu thuật. The patient will complain of a completely blocked nose. Bệnh nhân sẽ phàn nàn là có cái tình trạng tắc mũi hoàn toàn. And here you can see that the septal mucosa is inflated on either side of the cartilage on the inside of the nose. Và chúng ta sẽ thấy cái khối tụ máu mũi này ở hai bên.
You must treat this immediately, otherwise the hematoma can form an abscess and it can cause necrosis of the cartilage and lead to a hole inside the nose. Và cái tình trạng tụ máu vách ngăn này có thể dẫn đến cái tình trạng áp xe mũi và hoại tử sự. We would do this in theatre. Excuse me. Yes? Can you repeat the sentence? Yeah, we would do this in the operating theatre. Và chúng ta sẽ dẫn lưu cái khối tụ máu này ở trung tâm phẫu thuật. With the patient under general anesthetic. Và dưới gây mê. We would make an incision on here and here. Và chúng ta sẽ ở cái vị trí bác sĩ chỉ con chuột là cái vị trí rạch ở phía tụ máu. Drain all of the fluid. Và dẫn lưu cái dịch ở mũi. If there was pus in there, then we would wash it out with saline as well. Và chúng ta có thể sử dụng cái dịch bơm vào đấy và để cho và sau đó dẫn lưu cái dịch ra. We would also send a swab of the pus to microbiology to see which bugs were growing, so we could target the antibiotic. Chúng ta có thể sử dụng các xét nghiệm sinh để xem tình trạng nhiễm khuẩn và sử dụng kháng sinh cho bệnh nhân. Once we've drained the hematoma, we put a little drain on one side. Có chấn thương ở vị trí một bên thì chúng ta sẽ dẫn bên. And put some dressing or gauze on either side to make the mucosa sit back down onto the septum. Bên còn lại để giữ cho cái vách mũi ở vị trí trung gian. We would leave that in place for 48 hours or 2 days. Và chúng ta sẽ để nó giữ trong khoảng 48 giờ. After that, the gauze and the drain can be removed. Và sau đó thì cái dẫn lưu hoàn toàn có thể rút. And you would also cover the patient with 1 week of antibiotics. Sau đó và chúng ta có thể cho bệnh nhân sử dụng kháng sinh. So if they get a hole in the nose because the cartilage has died, they'll end up with a saddle nose deformity because the support to the nasal vault will have been reduced. Chúng ta thấy là bệnh nhân này có cái lỗ ở mũi thì đấy là cái tình trạng dẫn lưu và xử lý cái tụ máu vách ngăn. So if a person presents with a foreign body in the nose, usually children, then it's very important to make sure that the environment and the child is very comfortable because they're not going to let you do this procedure again and again. Với cái tình trạng mà dị vật ở mũi, đặc biệt là thường xảy ra ở trẻ em, thì chúng ta phải đảm bảo cho bệnh nhân ở cái môi trường thoải mái nhất, bởi vì nếu không thì bệnh nhân sẽ không cho mình can thiệp bất cứ lúc nào. So you would make sure you had a headlight on and had a look inside the nose by just pushing the tip of the nose up and using a thydicum speculum. Và chúng ta phải đảm bảo đó là chúng ta sẽ phải sử dụng cái ống để chúng ta soi và kiểm tra cái dị vật ở mũi của bệnh nhân. If it's just something small, then mum could block off one nostril and put her mouth over the child's mouth and blow hard, and sometimes the foreign body will come out. Nếu mà cái dị vật nó rất là nhỏ thì chúng ta có thể bảo bệnh nhân là bịt một bên mũi còn lại và mím miệng và cố gắng thở thật mạnh ra thì cái dị vật có thể bay ra. If it's something round or circular, you can't pick that up with a forceps. Then you need to get a small hook or something curved to get behind it and remove the foreign body. Với những cái dị vật mà tròn thì sẽ rất khó để sử dụng những cái forceps, những cái kẹp để lôi ra, hoặc ống hút thì chúng ta sẽ chúng ta sẽ sử dụng những cái hút, những cái móc để có thể móc sau cái khối tròn đấy và lôi ra. If it's an angled object or something that you can compress, you can use forceps to remove it.
Với những cái vật mà nó có cái góc nhau, có cái góc cạnh thì chúng ta có thể sử dụng cái kẹp, cái forceps để lôi ra. You can also apply a bit of local anesthetic before you do the procedure. Either spray the nose or put a little bit of local anesthetic on some cotton wool at the front of the nose to make it more comfortable for the child. Và để khi mà làm cái trường hợp này thì chúng ta cố gắng có thể gây tê tại chỗ, gây tê các vị trí gần cái ở phía trước cho bệnh nhân để làm cho đứa trẻ cảm thấy thoải mái hơn. And if you are unsuccessful, then you would need to anesthetize the child and do the procedure in the operating theatre. Nếu mà bạn không thành công khi lấy cái dị vật như vậy thì chúng ta sẽ cần phải thực hiện cái thủ thuật này ở cái phòng phẫu thuật cho bệnh nhân. Something like a small button battery must be removed as soon as possible. Otherwise, the chemicals can cause a burn inside the nose and permanently damage the septum. Những cái chất vật lý, những cái chất rắn vật lý thì có thể là chúng ta sẽ lấy ra dễ dàng, nhưng những cái chất mà hóa học thì nó có thể dẫn đến đốt bỏng hoặc là tổn thương sâu hơn ở vị trí ở họng. So we'll move on to acute sinusitis, which can have a number of different complications. Chúng ta di chuyển nói về cái viêm xoang cấp tính và có thể có rất là nhiều biến chứng. So this is a picture of a child with orbital cellulitis, so an infection that spread from the sinus to the eye. Đây là bệnh nhân có cái tình trạng viêm xoang và dẫn đến cái tình trạng viêm ở xung quanh của mắt. Usually the child will present with a 1 week history of a cold, so blocked nose, temperature, may have some green mucus coming from the nostrils. Thường thì bệnh nhân có cái tiền sử là có thể bị cảm cúm ở trước đấy, có thể có tình trạng sốt hoặc là có cái dịch chảy mũi màu xanh. This can lead to a bacterial infection in the sinus, which can spread to the eye or even to the brain. Và cái nhiễm trùng xoang do vi khuẩn này có thể dẫn đến nhiễm trùng ở mắt và nhiễm trùng ở não. The first way to treat this is to give some nasal decongestants, as well as some nasal steroids and intravenous antibiotics. Để xử trí vấn đề này, tình trạng này thì chúng ta cần phải điều trị thông mũi cho bệnh nhân, sử dụng kháng sinh đường tiêm tĩnh mạch và steroid cho bệnh nhân. And it's important to make sure that you give the child enough pain management as well, so paracetamol, Nurofen if they can take it. Và chúng ta cũng phải đảm bảo cái tình trạng giảm đau tốt cho bệnh nhân ở đứa trẻ. In the case where there's eye swelling, you must open the eye and assess the eye. Tình trạng mà sưng phù như thế này thì ở quanh của mắt như thế này chúng ta cần phải đánh giá mắt của bệnh nhân. You're checking the pupil response, the movement of the eye, and the color of the sclera of the eye. Chúng ta cần phải đánh giá cái đồng tử, đáp ứng của phản xạ đồng tử. Chúng ta cần đánh giá cái sự di chuyển của nhãn cầu, cần đánh giá cái khả năng nhìn của mắt. If you have any concerns about their eye, then you must get one of the ophthalmology doctors to review the eye. Nếu bạn có nghi ngờ cái vấn đề gì đó liên quan đến mắt thì bạn cần phải gửi cho bác sĩ nhãn khoa để kiểm tra. If it's just some redness, like in this case, and you're not too concerned about the eye, you can treat the patient with 24 hours of intravenous antibiotics and the nasal medication to see if this helps improve it. Nếu mà mắt chỉ có bị đỏ thôi thì bạn có thể điều trị trong vòng 24 giờ với cả kháng sinh đừng truyền cho bệnh nhân. If you're concerned about the eye or the patient is confused, the parent is saying that they're very sleepy, they're not behaving like themselves, that would be an indication to do a CT scan of the sinuses
and the head. Nếu cái tình trạng mà bệnh nhân như kiểu bố mẹ bệnh nhân phàn nàn là bệnh nhân có thể có cái tình trạng mà buồn ngủ đờ đẫn thì chúng ta sẽ cần phải cân nhắc cái CT scan xoang và CT scan não cho bệnh nhân. If they've got inflammation in the frontal sinus here, they can get some swelling of the forehead, and that is called a puffy tumor. Và nếu mà có cái tình trạng viêm xoang trán thì chúng ta viêm xoang trán của bệnh nhân có thể dẫn đến các cái tình trạng sưng phồng ở hai bên. That would indicate osteomyelitis of the frontal bone, and these patients would have to be on intravenous antibiotics for 6 weeks. Và như vậy thì chúng ta sẽ phải cân nhắc sử dụng kháng sinh đường truyền cho bệnh nhân trong vòng 6 tuần. If there is a brain abscess because of the sinusitis, you may need to get your neurosurgical colleagues to drain that abscess. Nếu có tình trạng áp xe não do cái tình trạng viêm xoang như thế này thì chúng ta cần phải nhờ sự can thiệp của bác sĩ thần kinh để dẫn lưu cái khối áp xe. Next, we're going to move on to mastoiditis, which is a swelling around the mastoid bone, which is behind the ear. Và với cái tình trạng là viêm xương, đây chúng ta sẽ dẫn đến cái chủ đề khác là viêm xương trũng cấp tính. So the top picture shows you an inflamed, bulging eardrum. Và cái hình ảnh là cho bạn thấy cái tình trạng viêm. That is acute otitis media, so there's pus behind the eardrum in the middle ear. Đây là cái tình trạng viêm cấp tính ở cái tay giữa của bệnh nhân. This can spread to the mastoid bone and cause swelling behind the ear and push the ear forward. Và tình trạng này thì có thể dẫn đến cái viêm xương trũng cấp tính và làm cho cái vị trí ở sau tai sưng phồng đẩy ra sau. So in this case, it's important to give this patient intravenous antibiotics and to organize a CT scan of the petrous temporal bones. Và đây là một cái tình trạng rất là nghiêm trọng và chúng ta cần phải cho bệnh nhân sử dụng kháng sinh đường truyền và sử dụng CT để đánh giá cái tổn thương. Now, if there's abscess, then you may need to make an incision here and drain the abscess and put a little drain here. Tại cái vị trí bác sĩ chỉ con chuột thì đấy là cái vị trí mà chúng ta có thể rạch ra để dẫn lưu cái khối áp xe. At the same time, you would make a little incision in the eardrum and put a grommet in after you've drained the fluid from the middle ear. Và cũng cùng với thời điểm đấy chúng ta có thể dẫn lưu ở tay trong qua cái màng nhĩ với cái dịch ở phía bên trong. If this is left untreated and is not getting better, you can end up with a brain abscess or meningitis. Và cái tình trạng bệnh nhân này không được điều trị và nặng lên có thể dẫn đến cái tình trạng áp xe não hoặc viêm màng não. This commonly presents in children but can occur in some adults, especially those that have had previous ear disease. Thường thì tình trạng này sẽ xảy ra ở trẻ con nhưng mà cũng có thể xảy ra ở người lớn với những cái người có tiền sử bệnh mà về tai trước đó. Now, a pinna hematoma is a swelling of the ear, which is usually a result of trauma. Cái chấn thương ở loa tai, cái tình trạng sưng phồng ở phía sau loa tai như này có thường là do cái tình trạng chấn thương. So similar to a septal hematoma, you get fluid on either side of the cartilage. Và cũng tương tự như cái tình trạng tụ máu ở vách mũi thì cũng có thể cái tụ máu ở loa tai có thể xảy ra ở cả hai phía. So again, if it's not drained urgently, it can cause an abscess and it can cause necrosis of the cartilage. Nếu mà không có dẫn lưu cấp cứu, cái tình trạng tụ máu như thế này có thể dẫn đến cái tình trạng áp xe hoặc là tình trạng hoại tử sụn.
If there is necrosis of the cartilage, then the patient ends up with a cauliflower ear. Và cái tình trạng như thế gọi là sẽ dẫn đến cái tình trạng hoại tử sụn. You commonly see this in patients who do martial arts, boxing, or rugby. Và chúng ta có thể thấy ở một số bệnh nhân chấn thương khi mà thực hiện các hoạt động thể thao nặng như kiểu là boxing. So to treat this, you would block the ear by doing local anesthetic behind the ear, in front of the tragus, and around the ear to try and numb the entire ear. Và khi dẫn lưu cái khối máu tụ này thì chúng ta sẽ cố gắng gây tê tại chỗ cho bệnh nhân ở xung quanh cái vị trí tụ máu. You would make an incision along the length of the border of the pinna and drain any fluid out. Và mình sẽ rạch dọc theo cái đường dọc của cái khối tụ máu và dẫn lưu. And then you would apply a pressure dressing with some dental rolls that you stitch through to keep pressure on the skin so it hits back onto the cartilage. Và chúng ta sẽ băng ép cái khối máu, băng ép cái vị trí vừa rạch ra và để đảm bảo là cái dịch ở bên trong nó chảy ra hết. You can send the patient home with this dressing and remove it after 48 hours. Bạn có thể cho bệnh nhân về nhà và yêu cầu bệnh nhân tháo cái băng đấy ra trong vòng 48 giờ, sau 48 giờ. And this should also be covered with 1 week of antibiotics. Và thường sẽ cho kháng sinh khoảng 1 tuần sau chấn thương. If the patient just presents with a laceration to the ear, you can again block it with local anesthetic and make sure that you stitch it, usually with a dissolvable stitch such as 4 or Vicryl. Và chúng ta sẽ, với cái tình trạng mà có cái vết rách thì chúng ta phải đảm bảo là khâu kín cái vết rách đấy của bệnh nhân, đóng kín các cái lớp và có thể sử dụng kháng sinh cho bệnh nhân. Now, in emergency clinic, you may also see a patient presenting with a facial nerve palsy, which has come on acutely. Và chúng ta có thể gặp cái tình trạng liệt thần kinh mặt, một số tình huống ở tình trạng cấp cứu, tình trạng cấp tính. The majority of these are idiopathic, so something called Bell's palsy. Phần lớn thì các trường hợp này là vô căn, còn gọi là Bell's. That has a link to herpes simplex virus. Và có thể có liên quan đến cái virus HSV. You must make sure that the patient doesn't have acute otitis media that may be causing this facial palsy, because the treatment would be different. Can you repeat the sentences? Sorry. You must make sure that the patient does not have acute otitis media, because the treatment would be different in that case. Và bạn phải đảm bảo là phải trừ các cái trường hợp như là viêm tai giữa của bệnh nhân, bởi vì các cái tình trạng viêm tai bởi vì cái điều trị có thể là sẽ khác biệt. Commonly, the patient will have a facial weakness, which is a lower motor neuron facial weakness. Và đảm bảo là cái tình trạng liệt mặt của bệnh nhân và cái tình trạng liệt mặt của bệnh nhân có thể liệt các cái nhóm cơ mặt ở phía dưới của bệnh nhân. If they have an upper facial nerve weakness, then you must think about central causes such as a stroke. Và chúng ta sẽ phải cẩn thận với cái tình trạng liệt mặt của bệnh nhân, xem là có thể có cái tình trạng liệt dây thần kinh mặt trung ương không, do đột quỵ không. The way to tell whether it's upper or lower is in upper facial nerve weakness, the forehead will not be affected, whereas in lower facial nerve weakness, the whole of the half of the face will be affected. Với cái tình trạng liệt mặt ngoại biên thì chỉ có vị trí ở mặt phía bên dưới sẽ bị tổn thương, còn vị trí ở bên trên thì sẽ là bình thường. If they have some vesicles in the ear canal, that would suggest a herpes zoster infection.
Nếu mà có cái tình trạng có mụn nước hoặc là có các tình trạng liên quan đến viêm ống tai thì có thể là một cái nhiễm trùng. The patients usually have a normal looking eardrum in Bell's palsy. Và bình thường bệnh nhân sẽ có thể có cái tình trạng ù tai khi mà có các cái triệu chứng như thế. We would recommend treating with a 1-week course of antiviral and a 1-week course of oral steroid. Chúng tôi khuyến cáo sử dụng bệnh nhân điều trị 1 tuần kháng sinh và steroid đường uống. The antiviral that we recommend is either acyclovir or valcyclovir. Cái thuốc kháng virus đường uống thì chúng tôi khuyến cáo là có thể sử dụng acyclovir cho bệnh nhân. And the steroid would be oral prednisolone at 0.5 to 1 milligram per kilogram to be taken once a day in the morning. Chúng ta có thể sử dụng prednisolone 1 đến 5 mg một ngày vào buổi sáng. The highest dose that you would give would be 60 milligrams, but say for a patient of this stature, I would give 40 milligrams once a day. Và liều cao nhất có thể là 60 mg cho bệnh nhân và ở bệnh nhân nguy cơ cao, và tôi thường sẽ sử dụng 40 mg một ngày cho bệnh nhân. If the patient is unable to close their eye completely on the side of the facial weakness, you must give them ear care. Và nếu với bệnh nhân mà không thể nhắm mắt được ở bên liệt thì chúng ta sẽ phải chăm sóc mắt cho bệnh nhân. Sorry, I mean eye care, not ear care, eye care. Yeah. And that would involve artificial teardrops to make sure that eye is kept nice and lubricated, and an eye patch, and to make sure they tape their eye overnight so that they don't dry the eye out. Chúng ta sẽ sử dụng thuốc nhỏ mắt cho bệnh nhân và buổi tối thì có thể sử dụng cái che mắt cho bệnh nhân để đảm bảo mắt không bị khô. We also recommend that the patient tries to do facial exercises a few times a day for the first few weeks to help improve recovery. Và đảm bảo là chúng ta cũng phải đảm bảo là bệnh nhân phải được thực hiện các bài tập liên quan đến cơ mặt, nhóm cơ mặt trong vài lần trong một ngày và vài lần trong một tuần để đảm bảo phục hồi cho bệnh nhân. And commonly this usually occurs when patients are also very stressed. So we emphasize making sure that they're sleeping enough, eating and drinking properly, and trying to reduce any stresses they may have in their life. Và thường thì những bệnh nhân này thường sẽ rất là cảm thấy rất là áp lực, stress, và chúng ta sẽ phải đảm bảo làm sao để bệnh nhân có thể ngủ đủ, ăn uống đầy đủ và cố gắng giảm tải các stress hàng ngày trong cuộc sống của bệnh nhân. The most significant recovery happens within the first 2 weeks. Và thường thì bệnh nhân sẽ cải thiện được các cái triệu chứng này trong khoảng 2 tuần. But it can take up to 1 year for the function to return to normal. Và có thể là mất 1 năm để cái chức năng thần kinh mặt quay trở lại bình thường. If after 6 weeks there's been no improvement or very little improvement, then we would recommend doing an MRI scan to look at the facial nerve. Nếu mà sau 6 tuần mà không nhìn thấy có sự tiến triển, không có sự tiến triển hoặc cải thiện rất là thấp thì chúng ta cần phải sử dụng MRI để đánh giá cái tổn thương. Okay. So, other ear emergencies that you can present with is, the first one is pinnacellullitis. So here you've got inflammation of the entire ear, and that's called pinnacellullitis. So it's infection of the skin of the ear. Chúng ta có thể có những cái tình trạng vấn đề liên quan đến tai mũi họng khác, ví dụ như là viêm mô tế bào ở quanh vành tai, các cái tình trạng nhiễm trùng ống tai, nhiễm trùng viêm tai giữa. We would recommend oral flucloxacillin to treat this infection. Và chúng tôi khuyến cáo là các cái bệnh nhân được sử dụng các cái dịch truyền để đảm bảo để tránh cái nhiễm trùng cho bệnh nhân. If it's not improving with
2 days of oral antibiotics and it's getting worse, the redness is spreading, then we would recommend intravenous antibiotics. Nếu mà sử dụng các cái kháng sinh đường uống cho bệnh nhân khoảng 2 ngày mà không đỡ thì mình sẽ cân nhắc chuyển sang đường truyền cho bệnh nhân. If it's just the pinna, the cartilaginous bit that's affected, that is called perichondritis. So you won't have any swelling or redness of the ear lobe. You'll just have inflammation where there's cartilage. So that is called perichondritis, and it's inflammation of the cartilage. So it's slightly different. Khác với cái tình trạng viêm mô tế bào quanh vành tai thì có một cái tình trạng viêm vành tai khác, và chúng ta thấy là nó chỉ có cái viêm ở cái vị trí vành tai và không có viêm ở phía đằng trước của tai. For those infections, we would recommend ciprofloxacin because it's better at penetrating cartilage. Can you repeat these sentences? If it's perichondritis, we recommend ciprofloxacin because it's better at penetrating cartilage. Với cái trường hợp như vậy thì tôi khuyến cáo kháng sinh cho bệnh nhân. And the top picture, you can see inflammation of the ear canal, which is otitis externa, which might be bacterial or fungal. Chúng ta thấy cái tình trạng ống tai của bệnh nhân với cái mảng như thế này có thể là cái tình trạng nhiễm trùng do vi khuẩn hoặc nấm. Usually it's caused by patients either washing their ear or using cotton buds. So it's very important that you ask that question and tell the patient that they should not be cleaning their ears. Và thường thì nó do tình trạng là vệ sinh tai của bệnh nhân, và một vấn đề rất là quan trọng đó là chúng ta phải nhắc nhở bệnh nhân không có cố gắng vệ sinh ở cái vị trí tai bị bệnh như vậy. When you see them in clinic, you should take a swab and send it up for microbiology to test for bacteria or fungi. Và chúng ta có thể lấy các cái dịch như này làm xét nghiệm vi sinh để xác định cái nguyên nhân nhiễm trùng, có thể là do vi khuẩn hoặc nấm. You would clear the ear with microsuction and then give them a 2-week course of topical ear drops. Và chúng ta có thể sử dụng dùng các cái kháng sinh mà bằng nhỏ tai để điều trị cái tình trạng này. And if you're concerned about a fungal infection, then they will need to continue on antifungal ear drops for 6 weeks. Nếu mà bạn nghi ngờ là có tình trạng nhiễm nấm thì sẽ phải duy trì cái thuốc kháng nấm sau 6 tuần. If they wear a hearing aid and they have an infection, then it's important that you tell them not to wear the hearing aid until the infection settles down. Và lưu ý là phải nhắc nhở bệnh nhân sẽ không vệ sinh cái vị trí tai nhiễm trùng đấy cho đến khi cái tai nó được ổn định. For foreign bodies in the ear, most things can be left for a week or 2, but if it's something like a button battery, that must be removed immediately because it can damage everything that's in the surrounding area. Một số dị vật ống tai ngoài, nhất là những cái dị vật có hóa chất thì có thể gây tổn thương tai và phải cố gắng loại trừ nó ngay, nếu không nó sẽ gây tổn thương thêm. Most patients will be children, so it's very important to gain their trust and ask them to stay very still whilst you try to remove the foreign body from the ear. Và thường thì là các bệnh nhân trẻ con, và vì vậy chúng ta sẽ phải cố gắng cần sự hỗ trợ để cố định bệnh nhân để có thể lấy được cái dị vật ra ngoài. We usually do that with a microscope, and if it's something circular, again you would need to get a hook behind it to move it forwards. Thường thì chúng tôi sẽ làm các cái ống soi và chúng tôi có thể sử dụng các cái móc để lấy được cái dị vật đấy ra. Some patients may present with facial redness or swelling, and this is called facial cellulitis or erysipelas. Và một số tình trạng có sưng viêm các cái vùng da quanh mặt và còn được gọi là viêm mô tế bào ở mặt. This infection can spread quite rapidly, and usually we would mark the area with a pen
and give the patient intravenous flucloxacillin. Và thường những cái trường hợp như này thì chúng ta sẽ phải có thể dẫn đến cái tiến triển rất là nhanh, và các cái thuốc kháng sinh chúng ta dùng sẽ phải sử dụng đường truyền tĩnh mạch. You can also apply some topical steroid antibiotic cream. Chúng ta cũng có thể sử dụng các cái kem mà có hoạt chất là steroid hoặc là kháng sinh. The reason for marking around is so that you can see whether it spreads beyond your mark after a few hours. Và chúng ta sẽ phải quan sát xem là liệu cái giới hạn của cái viêm mô tế bào này có lan về phía trước miệng không? That may suggest that there's an acute spreading infection, or it may show you that your antibiotic's working if the swelling and the redness reduces underneath where you've marked. Và có thể khi mà cái kháng sinh nó đáp ứng thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái sự tiến triển và giảm đi cái giới hạn của cái viêm mô tế bào. Okay. So we're going to talk about patients that have had upper airway surgery, which you may or may not have come across yet. So I've got a number of pictures here. Essentially, the first picture shows you the tracheostomy tube in an airway, which is directly into the airway. And this patient will have had a laryngectomy. So this area has been moved. So the larynx area will have been removed. Và chúng ta sẽ có một số cái phẫu thuật mà mở khí quản can thiệp. Chúng ta có một số cái hình ở đây. Thì trên hình ảnh này là cái hình ảnh có một cái ống để dẫn lưu cái đường hô hấp bên dưới, và hình ảnh cái thanh quản đã được cắt. If this sort of a patient who's had their larynx removed presents with airway obstruction, this is the area that you need to clear. Nếu với một cái bệnh nhân mà người ta đã có phẫu thuật cắt bỏ cái thanh quản thì mà lại có tình trạng tắc nghẽn đường thở thì chúng ta sẽ phải làm sạch cái ống dẫn. So you may need to suction through the tube, or you may need to remove the tube and put a new tube in. Và chúng ta sẽ phải làm sạch cái ống bằng cách là hút hoặc là thay bằng cái ống khác. If there's bleeding around this area, then you can try and cauterize it with either some silver nitrate cautery on the ward, or you may need to take them to theatre to stop any bleeding, which may be tracking into the airway from the top. Và nếu có cái tình trạng chảy máu thì chúng ta sẽ có thể cố gắng kiểm tra ở cái vị trí đặt ống và bơm cấp để giảm cái tình trạng chảy máu. If you're concerned about blockage beyond this tube, you can put the endoscope into the tube so that you can have a look at the left and right main bronchi to see whether there's any obstruction lower down. Nếu mà có cái tình trạng tắc mà bạn nghi ngờ thì bạn có thể sử dụng cái ống soi để cho qua cái ống dẫn này và nhìn vào hai cái nhánh khí quản để kiểm tra xem đường thở có thông thoáng không. If this tube falls out and the patient's just very recently had laryngectomy, then you may need to widen it with a special tube just to stretch everything out. It's very important to put the tube back in, otherwise the laryngectomy can stenose down and become too tight. Và với cái bệnh nhân mà người ta vừa mới có thực hiện cái kỹ thuật cắt cái thanh quản thì cái việc đặt ống dẫn như thế này rất là quan trọng, và nếu cái ống nó bị bay ra thì chúng ta phải có tìm cách để cố định cái ống này lại để đảm bảo cái đường thở cho bệnh nhân. So the tubes underneath here show you this is a non-cuffed tube, so it has no cuff on it. Đây là cái hình ảnh ống không có cuff ở trên ống. And this is a cuffed tube. It's got an inner tube which slides into here, and then it's got an introducer which also helps guide you into the airway. Đây là cái hình ảnh ống có cuff, và chúng ta thấy có hai cái ống bên cạnh là để giúp dẫn cái khi mà chúng ta đặt ống vào đường thở. If, say, the patient is bleeding around the laryngectomy,
you can put this tube in and inflate the cuff, and that will stop the blood from tracking into the airway. Nếu bệnh nhân có tình trạng chảy máu thì chúng ta có thể bơm cái cắp lại đầy lên và sẽ ngăn cản cái tình trạng chảy máu xuống đường thở. So these are just a couple more examples. So this is a patient who's had a laryngectomy. So they can't breathe through their nose. All of this area does not function. So if they come in with an airway problem, this is where you put your oxygen, and this is the area that you need to unblock. Và khi mà với một bệnh nhân mà có cái can thiệp phẫu thuật cắt thanh quản thì những cái đường thở phía trên thanh quản là không còn dùng nữa, và chúng ta phải đảm bảo cho cái đường thở, cái đường dẫn ở vị trí dưới thanh quản phải được thông thoáng. So this top picture just shows you that this is the normal airway. This is the normal esophageal airway, the esophageal food gullet. And then when they've had a laryngectomy, the food gullet is still intact, but the airway is brought out to the front of the neck. So this area of the airway has been taken away. Và chúng ta nhìn thấy có hai cái hình ảnh, một bên là vẫn còn cái thanh quản và một bên đã cắt cái thanh quản, và cái xanh xanh là cái đường để thức ăn đi vào. Thì trước khi cắt thì hai cái đường thanh quản và cái thực quản sát nhau, và sau khi cắt thì cái khoảng trống tạo ra bởi vì đã cắt đi cái thanh quản. So you can see this is a patient with a well-established laryngectomy, and he's got this little device on, which is a humidifier. So it just warms up and moisturizes the air as it enters his lungs, because he's lost the space between the nose and the upper airway, which would normally, your nose would have warmed the air up, but instead this device is doing that. Và đây là cái trường hợp mà bệnh nhân đặt nội khí quản, và chúng ta sẽ mở khí quản, và chúng ta sẽ phải đảm bảo là cung cấp không khí qua cái đường này và cấp ẩm đủ cho cái đường hô hấp cho bệnh nhân. So as I mentioned, this is how this device works. So air can come in and out, but no food or drink can pass through. And this here is called the speech valve, which allows the air to move, but it doesn't allow any food or fluid to go into the airway from the food gullet, because it's a one-way valve. Và đây chúng ta thấy cái hình ảnh mà sau khi đã được cắt cái thanh quản thì chúng ta thấy có một cái van. Cái van này nó cho phép không khí đi qua và đến với cái phần thực quản, tuy nhiên sẽ không cho phép thức ăn đi vào đường thở. So this is the device put on in a different way, where it can just be stuck on to the laryngectomy stoma. The name that we give it is an HME device, a heat and moisture exchange device. Và cái thiết bị này có tên là HME, và cái thiết bị này sẽ lắp vào cái vị trí mở ra của thực quản, mở ra của khí quản, và sẽ hỗ trợ cấp ẩm cho bệnh nhân. So as I mentioned before, if there's blockage, you apply oxygen, and you want to remove any blockage, which may be a bit of crusting, it may be a bit of mucus, and you can do that with forceps and suction. Và trường hợp mà có tình trạng tắc nghẽn thì tình trạng tắc nghẽn có thể do dịch cái chất nhầy tiết ra, và chúng ta có thể sử dụng các ống hút, dụng cụ hút để có thể hút các cái chất nhầy ra. If they're having bleeding with this device, this is where you would put a tracheostomy tube in with the cuff to stop any of the bleeding going into the lungs. Còn nếu có tình trạng chảy máu thì chúng ta sẽ bơm cái cắp lên và để ngăn cái tình trạng chảy máu xuống cái đường thở. Now, because of the change in physiology, because of the fact that we've got lost all of this humidification and the air is going directly into the lungs, these patients can often get tracheitis or inflammation of the trachea. Và bởi vì là cái thay đổi giải phẫu của bệnh nhân, chúng ta sẽ và cái khả năng cấp ẩm của bệnh nhân khi mà chúng ta cắt bỏ cái thanh quản, thì vậy thì thường bệnh nhân sẽ gặp các cái vấn đề liên quan đến khí quản. And these patients can be treated with antibiotics
and humidification, and sometimes nebulizers just to moisturize the inside of the trachea. Và vì vậy thì thường những bệnh nhân này sẽ phải thường sẽ được sử dụng các cái kháng sinh hoặc các cái steroid hoặc là để các cái chất mà để đảm bảo cái đủ ẩm cho cái đường thở. Now, patients that have a laryngectomy also have this device here, which I showed you on the other slide, which is called a speech valve, which allows air to enter through, but doesn't allow food or drink to enter across. And that is what helps the patient speak and to articulate. Và như tôi đã trình bày lúc nãy thì cái vị trí van giọng nói này không cho phép cái không khí có thể đi xa, nhưng mà không cho phép các cái thức ăn từ đường thực quản đi vào và giúp bệnh nhân có thể phát âm. Usually these valves last for about 3 to 6 months, but sometimes they can become damaged and you can have a leakage of fluid through the valve, which means you need to change the valve. Chúng ta có thể giữ cái van này khoảng 3 đến 6 tháng. Tuy nhiên nếu có xảy ra tình trạng rò rỉ cái van thì chúng ta sẽ còn cần phải cân nhắc thay thế cái van. Sometimes there's leakage around the valve, which means there's a problem with the size of the valve. And again, that would mean that you need to change the valve. But whilst that's happening, the patient should stay nil by mouth. Otherwise, when they're eating and drinking, the risk is that drink can fall into their lungs and cause an pneumonia. Và những cái tình trạng mà giò ở xung quanh cái van thì chúng ta sẽ thấy có một cái vấn đề, đó là vị trí của cái van này không phù hợp và chúng ta sẽ cần phải thay đổi thay cái van đấy. Tuy nhiên nó có thể dẫn đến cái trường hợp là bệnh nhân khi ăn có thể có các cái dị vật từ đường thực quản đi vào đường thở và dẫn đến viêm phổi. That is done by our speech and language therapists in our unit. So that's what SALT stands for, speech and language therapist. Và chúng ta có thể phải hướng dẫn bệnh nhân được tư vấn bởi các chuyên gia ngôn ngữ. If the speech valve becomes loose and falls out, you need to do a chest x-ray if the patient can't find it because it may have fallen into the lungs. Nếu như cái van này nó bị bay ra ngoài thì chúng ta sẽ phải chèn cái ống thông Foley vào càng sớm càng tốt. And that would need to go to theatre to have a look down with a bronchoscope to remove a foreign body if it was found to have fallen into the airway. Và chúng ta sẽ phải đưa bệnh nhân đến cái trung tâm can thiệp để nội soi, và nếu nó rơi vào bên trong thì để lấy cái dị vật đấy ra. The other important thing is that if it falls out, you must put something back in, otherwise the valve area will close down. Và chúng ta sẽ phải đặt một cái dụng cụ đặt cái dụng cụ để đảm bảo cái đường cống thở cho bệnh nhân thay thế cái van. You can either put another speech valve in if you have one available, but if not, we send the patients home with the urinary Foley catheter and they can put the Foley catheter in just to keep the hole open. Nếu mà trường hợp mà mình có sẵn một cái van thì mình có thể thay luôn, nhưng nếu mà không có cái van để thay luôn thì mình sẽ sử dụng cái ống thông Foley để trong cái thông tiểu để đặt vào cho bệnh nhân để đảm bảo cái đường thở luôn được thông thoáng. And you make sure that they tape the catheter to the chest so it doesn't move. Và chúng ta phải đảm bảo rằng là cái ống đặt vào như thế là không được di chuyển. So in this picture you can see somebody putting in the Foley catheter to keep the speech valve area open. Và chúng ta có thể nhìn thấy đây là hình ảnh mà người nhân viên y tế người ta đặt cái ống thông Foley vào trong lỗ mở khí quản. Okay, that brings us to an end, and I'm happy to take any questions now. Cảm ơn bác sĩ Iqbal và phiên dịch viên Trường Xuân. Nếu các bác sĩ và các bạn sinh viên có câu hỏi, xin vui lòng gửi vào Q&A và
hiện tại. Meditator sẽ nhận một số câu hỏi để trả lời và phần còn lại sẽ được gửi qua inbox của Meditator. Xin mời điều phối viên. Vâng, câu hỏi đầu tiên là cách chọn ống nội khí. Tại sao, câu hỏi đầu tiên là cho mình hỏi tại sao không chụp X-quang đối với bệnh nhân nhi có viêm thanh thiệt? So the first question is, may I ask why not using X-rays for pediatric patients with epilostitis? We do use steroids, but you don't want to put a needle in and give them intravenous antibiotics because that might scare them. So you wait until you have the airway secure before you do that. If they're not too bad, you can give them some. The mum can give it with a syringe in the mouth, but you have to gauge how severely affected the airway is, because the last thing you want is for a child with an airway problem to start screaming, and if they do that, that can completely shut off their airway. So you gauge how poorly the child is, and if the mum can safely give them some, say in a bit of juice or with a syringe, then yes, you can give oral steroids. But ideally, once you get some intravenous access, then you would give it through a drip. Câu trả lời là chúng ta có thể sử dụng, nhưng để thực hiện cái chụp chẩn đoán hình ảnh cho bệnh nhân thì chúng ta cần phải đặt ống để đảm bảo cái đường thở cho bệnh nhân trẻ em. Tuy nhiên thì cái việc mà đặt như thế có thể làm cho đứa trẻ trở nên sợ hãi, lo lắng và dẫn đến các cái phản ứng dẫn đến gây tắc cái đường thở của bệnh nhân hơn. Chúng ta cũng có thể đặt một cái ống vào trong cái đường thở để đảm bảo cái đường thở được thông thoáng, và khi đảm bảo như thế thì chúng ta và khi có đường truyền tĩnh mạch rồi thì chúng ta có thể cho bệnh nhân làm các can thiệp X-quang. Alright. The next câu hỏi tiếp theo là nếu không có adrenaline xịt có thể sử dụng adrenaline khí dung được không? Nếu được thì nên pha tỷ lệ như thế nào? Có dùng tỷ lệ 1/1000 không? So if there is no adrenaline spray, can we use nebulized adrenaline? If so, how should is the mix? Should we use 1,000 ratio? Yeah, so we use adrenaline 1 in 1,000. We can use 2 mils, and we mix that up with 3 mils of normal saline, and then put that in the nebulizer. So if we don't have nebulized adrenaline, can we use? Yeah, so you can use that spray. You can mix it up and then spray the back of the throat. It's not the best, but it should help. Và chúng ta cũng sẽ sử dụng cái tỷ lệ là 1/1000 với trường hợp mà chúng ta khi chúng ta kết hợp adrenaline và chúng ta sử dụng với tỷ lệ là 1/1000 và xịt vào đường thở cho bệnh nhân để giúp bệnh nhân cải thiện tình trạng hô hấp. Cho mình hỏi rạch áp xe quanh amidan thời điểm khi nào trong điều trị? Okay, the next questions. May I ask when or what is the suitable time should we scratch the abscess around the tonsil? Can you repeat the question? What is the suitable time should we scratch the abscess around the tonsil? So if the patient has a temperature, they're not eating and drinking, they can't move their neck freely, that would suggest they've got an abscess that needs draining. So if they're drooling, if they can't talk properly, so their voice will sound as if they've got some food in their mouth, that would suggest to you that you need to do something. Also, their mouth opening will be restricted. So that's the best time. That would indicate they need drainage. If they can open their mouth, if they can move their neck, but they've got a little bit of swelling, then you can just give antibiotics and monitor and see if they get better. Câu trả lời của bác sĩ là
với trường hợp mà bệnh nhân có thể có sốt, không ăn uống được và có cái đường thở nó bị tắc nghẽn và cổ của bệnh nhân không thể di chuyển được, đó nó nhắc đến một cái tình trạng là cái khối áp xe đấy lớn và chúng ta sẽ phải làm một cái việc gì đó ngay cho bệnh nhân, đó là dẫn lưu cho bệnh nhân. Với những cái trường hợp mà cổ bệnh nhân có thể di chuyển một cách dễ dàng và các cái tình trạng của bệnh nhân không quá nặng, thể hiện là cái vấn đề cái khối có thể không áp xe không quá lớn, thì chúng ta có thể cho kháng sinh và can thiệp sau cho bệnh nhân. Câu hỏi tiếp theo là cho em hỏi co thắt khí quản có dùng adrenaline không, và nếu dùng thì dùng đường nào hiệu quả nhất? The next question is, can we use adrenaline for tracheostomy? And if yes, what's the best way to use it? Can you use it for what? Tracheostomy. Tracheospasm. Yeah. Yeah, okay. You can use it, but again, we would recommend you either use it as a nebulizer or you can spray it in the same formulation I said earlier. So 2 mils of 1 in 1,000 with 3 mils of normal saline. That mixture you can spray directly into the trachea. Chúng ta có thể sử dụng cái adrenaline trong cái trường hợp mà co thắt khí quản như vậy, và giống như tôi nói lúc nãy thì chúng ta có thể xịt và chúng ta mix giữa cái dung dịch bình thường và cái dung dịch tỷ lệ 1/1000 để xịt trong trường hợp này. Câu hỏi tiếp theo là chảy máu mũi sau 2 bên có cần đặt catheter balloon không, và cả 2 bên không, hay là chỉ cần đặt 1 bên là đủ? The next question is bilateral posterior nosebleeds. Do we need balloon catheter on the both sides, or just put one side is enough? The majority of patients, you'll get away with just one. There are very rarely some patients that you can't manage with just one. Those you would need bilateral. But most patients, you should be able to manage with this one. Câu trả lời của bác sĩ đó là thường phần lớn các bệnh nhân thì chỉ cần đặt bóng catheter một bên là đủ. Tuy nhiên thì một số hiếm khi một số trường hợp là phải đặt cả 2 bên mới cầm được máu cho bệnh nhân. Và thường thì chúng ta sẽ đặt một bóng. Kinh nghiệm trong cầm máu mũi ở bệnh nhân chảy máu mũi tái diễn, đuôi cuốn dưới, nghi ngờ nhánh dưới động mạch bướm khủng cái ở phụ nữ mang thai. Okay, so the next question is ask you about the experience in hemostasis in patient with recurrent nasal bleeding in the inferior palatine artery, suspected inferior palatine artery in pregnant woman. So the appearance, is that what they're asking? Well, you would see small blood vessels, and you should see an area where there may have been bleeding, which might have a little blood clot on or a bit of dry blood on it. In those cases, again, you can cauterize. We know that in pregnancy, people can have more nosebleeds, so you would cauterize it. Or if you have it available in your unit, then if you have electric cautery, you can also apply that and it's more effective. Câu trả lời là với những cái mạch máu nhỏ thì chúng ta có thể dùng cái cautery là cái đốt mà cầm máu cho bệnh nhân. Và chúng ta cũng biết là với những cái người bệnh nhân phụ nữ có thai thì cái nguy cơ chảy máu cam sẽ tăng cao hơn, và chúng ta ở cái phòng khám nếu có dụng cụ sẵn thì chúng ta có thể sử dụng cái đốt cầm máu điện, sẽ giúp cầm máu cho bệnh nhân tốt hơn. Câu hỏi tiếp theo là kỹ thuật khai thông đường thở nào là hiệu quả trong trường hợp có dị vật đường thở và thất bại sử dụng Heimlich? So the next question is which airway clearance technique
should be used in case of foreign body airway obstruction and failures of Heimlich maneuver. So if you think it's lower airway, then you would need a ventilating bronchoscope and some graspers to remove the foreign body. If you think it's upper airway, then just having a look with a laryngoscope, you'd be able to see it and remove it. And you may have to just use a bit of local anesthetic spray to do that. Generally, if you're having to do the Heimlich maneuver, then it's more likely to be in the upper airway, the trachea, and you would need to use a bronchoscope to have a look. Với những cái trường hợp sử dụng cái thuật Heimlich thì thường là do các cái dị vật ở đường thở trên. Thế thì nếu mà thất bại và có các dị vật đường thở ở đường thở trên, đường thở thấp hơn thì chúng ta cần phải gọi là thông khí cho bệnh nhân tốt và sử dụng các cái ống soi sâu hơn để kiểm tra và lấy dị vật. Với cái đường thở trên thì chúng ta có thể dùng cái ống soi ở vị trí thanh quản cho bệnh nhân để xem và lấy dị vật của bệnh nhân. Câu hỏi tiếp theo là trong một vài trường hợp tụ máu vách ngăn kèm hoại tử sụn một phần do bệnh nhân đến muộn, khi thực hiện rạch dẫn lưu có cần lấy bỏ sạch cái phần sụn hoại tử đến phần sụn cứng hay ta chỉ lấy dẫn lưu và ép vách ngăn? Alternate questions. In some cases, septal hematoma with partly cartilage necrosis due to late arrival to hospital. When performing drainage incision, do we need to remove the necrotic cartilage to the hard cartilage, or we just need to drain and squeeze the septum? So you want to drain all of the fluid, any pus, then wash it with saline. Any dead bits of cartilage will come out as you suction, okay? Don't pick bits of cartilage out because they may still be viable. So anything that comes out with the suction or little loose bits, yes, remove that, but don't break anything away. Với cái trường hợp mà trường hợp tụ máu vách mũi như vậy thì chúng ta sẽ cố gắng dẫn lưu và rửa bằng dịch. Những cái dị vật hoặc là những cái phần hoại tử bong ra ngoài thì sẽ được lấy ra bởi cái việc chúng ta sẽ hút và cái phần hoại tử mà không có dính vào thì chúng ta sẽ lấy có thể bằng hút. Vì vậy chúng ta đừng cố gắng tách hay là lấy bất cứ cái phần sụn mũi nào ra. Câu hỏi tiếp theo là cho hỏi tại sao không chụp X-quang đối với bệnh nhân khi có gãy xương chính mũi? The next question is, why don't we take X-rays with patients who have a broken nose? Because it doesn't change your management. You can see if they've got a broken nose and you're just giving them some radiation for no reason. You only do a test if it's going to help you. An X-ray is not going to help. Câu trả lời của bác sĩ đó là việc chụp phim X-quang không có tác dụng gì cho bệnh nhân trong việc thay đổi điều trị cho bệnh nhân. Chúng ta chỉ thực hiện các cái xét nghiệm cần thiết cho bệnh nhân để giúp đỡ trong cái quyết định điều trị cho bệnh nhân thôi. Thưa các khán giả, vì thời gian của hội thảo có hạn, nếu các bác sĩ và các bạn sinh viên có câu hỏi nào thêm, xin vui lòng gửi vào hòm thư của Medicenter tại help@medicenter.com. Xin cảm ơn các bác sĩ, các bạn sinh viên đã có mặt trong buổi hội thảo ngày hôm nay. Để tham gia các buổi hội thảo tương tự, vui lòng tham gia nhóm liên kết bác sĩ Medicenter, link để ở phần chat. Trên màn hình hiện tại là bản khảo sát ý kiến về buổi hội thảo trực tuyến ngày hôm nay. Bản khảo sát này sẽ hoàn toàn ẩn danh. Các bác sĩ và các bạn sinh viên vui lòng trả lời các câu hỏi theo mức độ hài lòng từ 1 tới 5. 1 chưa hài lòng, 5 rất hài lòng. Medicenter